đơn vòm nó tự lưu nhưng mà đa vòm nó không lưu. Nó tự lưu rồi chuyển đấy. Đây là 126 nhé. Em vừa được thay mà 125 nhé. Anh tư nhé. không biết nó cho mình chuyển vào đây tự lưu. Anh phải ấn như anh nhập vào đây này. Bây giờ cho nó vào tự vào những vị trí nào để xem được như vậy nhé. Cho nó vào luôn. Anh chạm nhé, chạm nhé. Chạm nhé. Đây vị trí này nó đang 118 đúng không? Anh xác nhận. Anh cứ vào như vậy là Đa vòm nó lưu ra rồi. đấy đang là em cho nó vào xong rồi